The White Dragon Queen could not have expected that she, the winner of the war between humans and dragons, they lost the inside, White in the very land of the dragons. He is a human. He is known as the strongest dragon killer. It's the one who steals her purity. Because the dragons always follow the rules. A single partner. Since then, Queen Bok Long has lost the ability to search a fellow human mate. It hurts more when she realized that she was carrying a child line on Long. Think about her. Queen Bok Long was so angry that she gritted her teeth. You son of a bitch, Leon, I won't let you go. She swore to herself. He will take revenge on those who humiliated him. At the same time, the man was filled with anger. It's not that humans and dragons cannot give birth without children. And now we have a Lilong baby. How do we deal with the strongest dragon killer? There was a fire of anger in his heart. A feeling of shame mixed in endless anger. There are 6 gods like this. There are 2 most powerful races in existence, dragons and humanity. Long tribe the rare number. But each individual is adept at ancient art. But in the meantime, humans the biggest rivals of dragons. There's no personal power as powerful as dragons. But it's crowded. Under the leadership of the Long Killers, humanity has waged a long war, fighting with dragons. The war dragged on. There's no negotiation, there's no tolerance. Only the destruction of both sides. With human and dragon bodies scattered everywhere. 1899 according to the creation calendar. Humanity has produced the most powerful dragon-slaying hero in the history of Leon. Under his leadership, humanity has successively won until he meets his arch-rival, Queen Bok Long. At first, the 2 sides seemed to be balanced. But in that battle, Leon was betrayed by his comrades. He was captured by Queen Bok Long and imprisoned in a dragon's prison. Ross Wisc now, with a winner's gate entering the prison. She wanted to make fun of the human name, that for so long, he is known as the strongest dragon killer. Look at the injured man in front of you. Ross Wise laughed. Is this not our great dragon killer Sao? How does it feel to be turned into a dragon's toy? The man looked at her with icy eyes. Without any emotion. Ross Wise, kill me. If you don't kill me now, the next day I will destroy the entire dragon family. You guys. If King Bok Long looked at him with contempt, laughing coldly, you still think you're the great dragon killer? Realize the reality. Now you're just a loser no more. You want me to finish you off easily. But I won't let you be. Already said. Ross Wise gripped Leon's chin with his eyes. Can't be denied. You are a handsome and tough man. If you have some scars on your face, it's even more perfect. Then she scratched Leon's face, leaving a small wound. Leon frowned painfully upon the cold Ross Wise. You thought this would make me fall. You are dreaming. The White Dragon Queen looked at the blood on her finger. Don't rush to clean it. Instead, he licked it greedily. Then she moved closer to the man. Whisper, no matter how strong you are. When he was hurt by the poor, I will give you a chance to survive and take revenge. As long as you serve us, I will help you kill the traitors and let you stay by my side. That's it, Leon laughed contemptuously. Are your men not strong enough? You want me to serve a half-human, half-dragon like you? I don't know if I'm worth it. Never been humiliated like this. Ross Wise, he was so angry that he slammed the dragon's tail against Leon. Make him fly away. Crashed against the wall and made a big hole that just stopped. You are a rotten dog.
But dare to disparage me, ugly sow. You think I really want you? A rose white stomped on Leon's chest coldly said. Now I give you two choices. One is to die slowly in this prison, under my torture. The second is to become my slave. If I'm happy, maybe I'll give you a chance to live. Finish talking. Roswise uses a dragon's tail to strangle Leon. If you dare to say a word, I will not hesitate to kill you. The intense choking sensation made Leon almost faint. But he still wouldn't give in. He bit his teeth. He said the hard way. Roswise, you've made two mistakes so far. Queen Baklong was surprised. I don't understand what he's saying. First, you should not be alone. With the most powerful dragon killer, he's been through rigorous training. Second, you should not taste my blood. Just finished. Leon's eyes suddenly emitted a blood-red magic mark. In Frostwise's eyes, there's also the same magic mark. She hurried back a few steps. I just feel my body burning, my consciousness fading. Then a strong sense of helplessness swept through the body. Ross-Wise is no longer standing. Fall to the ground. Why our bodies don't listen to our control. What is this strange feeling? Lions walked slowly in front of her. Smiling Queen. This is the price for your contempt for humanity. You will experience immediately the great suffering that we bring. From now on, your whole life will be in suffering from the soul. I can't believe Queen Baklong suddenly went crazy. Hurry up and push Leon against the wall. In her eyes full of desire. Then in Leon's astonished eyes. Ross-Wise lifted his face and kissed him. Leon wants out. But the injured body is not strong enough to resist. Queen Baklong. That is, a man-a-dragon had spent a long night. But when Ross-Wise woke up, she immediately realized she was no longer clean. With one last hope, she turned her head angrily and stared at Leon. Her voice is cold. You bastard, what did you do to me? As opposed to the wrath of Queen Baklong, Leon is calm. He calmly explained. I used a special kind of magic. Blood genus. A technique that can only be used once in a lifetime. My original intention was to use my blood to create soul bonds between us. That is after we die. The curse will cause you endless pain. Listen to him. Queen Baklong could not contain her anger. Immediately scream. You're lying. According to you, this technique only works after you die. What did you do to me last night? Leon laughed softly. It was just an accident. I didn't expect that. The side effects of blood make you. I didn't let him finish. Ross-Wise blushed and interrupted him. Voice full of shame and indignation. You shut up, scum. Queen Baklong was ashamed. Leon couldn't help but feel happy. He laughed and said full of laughter. The effect of this technique is beyond expectations. Mine. But the results are extremely satisfying. But as far as I know, your dragons obey the rules. There's only one partner. Right? Your Majesty. Now you've lost the opportunity to find a mate. If I die, I'm afraid you won't be able to leave a legacy. Seeing the arrogant and smug smile on her face, Leon Ross-Wise is both embarrassed and angry. She doesn't know how to deal with him. Meanwhile, Leon continues to sarcasm endlessly sow. That's right, Queen. I remember you making fun of me. I'll have no descendants. Now what? It seems that you will have no descendants. Rosewise's anger flared. She roared. You son of a bitch, I'll kill you. She said, then she spread her claws of attack towards Leon.
But Leon was just laughing at himself. If you want to kill me, you need the queen herself. You with this broken body. We will die sooner or later. And you, the White Dragon Queen, will be the heir to my will. Carrying my endless hatred. To live in suffering. This is my respect for you. As a human being. The White Dragon Queen stopped. Her mind is confused. It's hard not to kill him. Kill him and the curse will last forever. She didn't want to be a lone dragon. There are no descendants. Think about here. Rosswise angrily kicks some at Leon, who's unconscious. They take advantage of me and want to escape. It's not that easy. Finished talking, she threw a healing magic of the dragon race Cho Leon. Said coldly. You rotten man, don't die easily. I will definitely tell you how. Life is not equal to death. Leon, the most powerful dragon killer. I can't believe that to get revenge. Queen Bok Long took advantage of him when he was in a coma. To give birth to a child. Lai Long. Look at the little girl in front of you. I keep calling myself father. Leon was stunned. These ironic things happened to him. After Rosswise saved him from the brink of death. Leon fell into a deep sleep in Long Bao. For 2.5 years. In my sleep. He remembered his short life. But his splendor. At the age of 5 to save the neighborhood girl. He killed a werewolf. Thanks to which the master of killing Long accepted as a disciple. At the age of 54, he graduated from the Long Death Academy with the highest score in history. 15 years old, he entered the battlefield between humanity and the dragons. In the first battle, he killed 10 evil dragons. Since then, Leon has been considered the most powerful dragon killer. The only hope to end the war, thousands of years between humanity and the dragons. But that all changed when he met the White Dragon Queen. In that battle, Leon didn't just lose. He became a prisoner of the dragon. Maybe because I'm not satisfied. Or because I resented the evil dragons. Leon suddenly woke up after a long sleep. When standing up, he found himself in a room. Light pink. This makes him. It doesn't matter if you're alive or dead. Until the door opens. A little girl came into a soft voice. I fell down and woke up. The girl's cute look immediately melts Leon's teenage heart. God, it's so cute. I really want to try those cheeks. Then he said to himself. I know. I'm sure we've made many contributions to humanity. After death, go to heaven. You are the little angel of legend. Right? Leon said, and he reached out his hand to her. She sounds hazy. I never taught her about angels. So you didn't understand Leon's words. He looked at her with loving eyes. Hello, little angel, what's your name? She replied. My name is Mun. Leon laughed and praised Mun. What a good name. Haha. I have a little question in my heart. Why is this angel so strange? Mixed to colors of black and white hair together. Mun is excited to continue, my mother said. Mun means the moon. Leon was stunned. The angel also has a mother. A moment later, I was happy to introduce myself as Leon. Leon cast mode. But Mun interrupted excitedly, you know. Leon means lion. Lion was a little surprised that this is the AI that told you that. That's what your mother said. This made Leon even more curious. I was a little nervous when I asked my mother. But quickly follow up. When Mun answered Rose Wise, he suddenly stood in the picture. A sense of insecurity welling up in my heart. He shivered, pointing at himself.
My mother is Rose Wise. So we are not. I haven't finished yet. My eyes that glow excitedly say BABA. That sounds like Leon was struck by lightning across his ear. His whole body burned black from the inside out. Why can you be my child, Anne Rose Wise? I am a dragon killer. Now Leon. I have absolutely no idea how to face it. With his lifelong child. Suddenly, from behind came Ross Wise's cold voice. Mun saw her mother coming and wagged her tail happily and rushed into her lap. Mom, Mom. I'm finally awake. You finally woke up. I thought you wanted to be a traitor. Following my mother. I saw Rose Wise laughing and I was happy too. I love you so much. Every day I visit my father. That sounds like the corner of Ross Wise's mouth stuffed with a smile. That's right, I love you. I hope you wake up every day. Because if you don't wake up, Mom can love you. 6 Leon grinds his teeth can safe. These lies are only to deceive children. Your love. They don't want to destroy me. 6A Ross Wise bent over stroking head, Ebony pushing cuddle. Go out and play with the dragons. I have something to say to your father. After sending my daughter out, Ross Wise uses the tail to lock the door. Fast forward in front of Leon. Why do you like the girl I gave you? A panicked Leon backed away. Mun is really my daughter, Sao. You should have hated me to the core. That's right. Why did you give birth? Why did you save me? His mind is confused right now. It's completely indistinguishable from what's real. Where is fake? Ross Wise laughed coldly. You think you slept for 2 years? Will make me forget my feud with you. What you did to me 2 years ago. I still remember clearly. You dared to do something against virtue that day. Today, I will also break the law to punish you. Leon is both angry and scared. He knows he is now. It's not an opponent of Queen Bok Long. Your Majesty, man and the dragon are not in heaven. In that situation, I thought I was going to die, so I did that to you. Otherwise I wouldn't have touched you. Even if Sao just touched the dragon. I already feel nauseous. When he heard that Ross Wise came close to him. You mean touching me is torture? Leon replied, of course. Touching you makes me sick. Even looking at you, I wanted to throw up. I can't finish the sentence yet. Queen Bok Long's tail was wrapped tightly around his feet. He pulled one so hard that he fell down on the bed. Then came Queen Bok Long. To carry out his revenge. She tore his shirt. On the hand there is a mark. Long language characteristics of Queen Bok Long. Let Leon curse and protest. Ross Wise gently placed his mark on him. This is my revenge. From now on with this mark you will be mine forever. My toy. You never have a chance to leave me again. Because when your fellow humans see this mark, you think they'll see you as a dragon-slaying hero. The great or the traitor who surrendered to the dragons. Leon painfully endured the pain from the long-term mark. He doesn't understand why Ross Wise would do that. Must know that each dragon has only one chance to carve the long language mark. And the seal of Queen Bok Long is the ultimate glory in the eyes of the dragon, is the mark that countless dragon kings yearn for. You still don't understand, Leon. Our people are against revenge. Is extremely extreme. I want you to live forever in this shame. Be prepared to receive a unique revenge. Of Queen Bok Long. Early the next morning at Long Palace.
Thánh điện Ngân Long. Hai two nữ maids were hầu walking gái and vừa talking. đi vừa bàn tán rôm rả. Hôm nay queen is tâm in a good trạng mood của nữ today. hoàng có vẻ rất tốt nhỉ. Ngươi You don't không know biết why. gì sao? Phu Her quân husband has của woken cô up. ấy đã tỉnh lại rồi đấy. Leon's Leon đang hiding núp behind the đằng wall. sau bức tường nghe To được hear the câu story chuyện in tỏ contempt. vẻ khinh bỉ, nghĩ thầm. Gì, What kind of dragon con dared to rồng say cái baby đó out? lại dám tuyên ba ba ra ngoài rằng That I am the ta là husband of phu Sao. quân của sao? Các You người don't hoàn understand toàn at all. không hiểu con How rồng scary is cái that đó female đáng dragon? sợ đến mức nào đâu. Lúc Now này Leon is a great Leon, dragon một slayer. kẻ diệt rồng vĩ đại sức The lực power is đã kiệt exhausted, quệ vì because đêm last qua night lại was a là long một night of đêm torture. dài bị tra tấn. I Anh nhớ remember lại Ross điệu Wise's cười thỏa satisfied laugh mãn last đêm night. qua của Ross Wise. Ha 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 ha, ha, let's act. hành động đi chứ. Nhanh Come on, lên, Leon. Leon. Hurry up. Khiến The fire ngọn of lửa hatred in căm hận Leon's heart trong was lòng burning. Leon cháy bừng. Anh He nắm clenched his chặt hand, tay, gritted his nghiến teeth, răng silently thầm scolding mắng mỏ. mine. Cô She ta đã tormented me hành day and hạ night. ta suốt một ngày một đêm. Cái My back lưng is của about to ta break. sắp gãy rồi. Leon Leon is absolutely tuyệt not đối obedient không here. chịu ngoan ngoãn, ở đây trở It thành became her món đồ toy. chơi của cô ta. First, quietly Anh observe lặng the lẽ quan situation. sát tình hình, sau đó cẩn carefully thận analyze. phân tích. Cửa The side bên door is có guarded 3 by ban 3 tên dragons. rồng canh gác. Từ It's đây ra impossible to get ngoài out of là here. không thể nào. Nhưng But that- mà, sao Today the hôm number nay of số guards at the lượng Long lính Palace canh ở Thánh điện Ngân Long lại so ít little như again? vậy? Hoàn It's toàn completely khác different hẳn than when lần we were ta here 2 vào years đây ago. 2 năm trước. Vắng Deserted vẻ to đến exotic. kỳ lạ. Các bạn Hả? vừa nghe review Đột Suddenly nhiên Leon noticed Leon chú something. ý đến một điều gì đó. Anh walked tiến up to an đến một astounding cái dog lỗ hole to look chó at. kinh ngạc xem xét. Ở đây There's something sao here. lại có A một lỗ loophole. hổng? This Đây is not a trap. chẳng lẽ là bẫy? Tâm The mind is trí quyết determined to tâm escape. chạy trốn khỏi đây. Leon Leon, calm vô down. mặt trấn tĩnh lại. Kệ đi, bây I giờ don't have không time to còn think thời much gian anymore. suy nghĩ nhiều nữa. Dù Even có if it's là a trap, bẫy we have ta to break cũng out and phải escape. phá ra mà chạy thoát. The Lùng freak côn out in my bò heart vào, happily thought. trong lòng anh vui mừng thầm nghĩ. Tạm Goodbye biệt, to the perverted con dragon. rồng biến thái. Còn And that tên cute nhóc little mun. Moon đáng yêu đó, tạm Give it to thời her giao cho temporarily. cô ta vậy. Lúc Mun is này standing on Moon the đang wall. đứng trên tường thành tròn Big eyes to looking mắt down. nhìn xuống. Hào Excited hứng just chỉ showing tay off with khoe Ross với Ross WISE. Wise. Mẫu Mom, thân baby ơi, is going through ba the hole ba like a đang dog. chui qua lỗ hổng như chó kìa. Thật Really lợi bad. hại. Ross Wise. Ross Wise đang Are nằm lying in the phơi sun nắng enjoying tận this chase. hưởng màn đuổi bắt này, cười Faint nhạt. smile, yeah. Mẫu The mother thân saw it thấy was quite rồi, harmful. cũng khá lợi hại thật. Moon Excited to phấn ask khích again. hỏi tiếp, vậy When khi does my nào mother come mẫu back to thân get đi BA? bắt ba ba về ạ? Ross WISE Ross stood up in Wise front đứng of her dậy daughter. tiến đến trước mặt con gái, để Put your tay hand vào in your miệng mouth, dặn. Mun. Moon à, không Not được be used dùng with từ BABA. bắt với ba ba. Như That's vậy là impolite. bất lịch sự. Moon I was a có little chút surprised bất to say ngờ. what. Vậy phải nói sao ạ? Ross Wise chỉ Just a nở sinister một smile nụ must cười be summed nham up. hiểm. Phải là tóm về. Sau After a một while thời running gian away, chạy trốn, Leon Leon runs chạy across bạt the deep mạng forest. băng qua cánh rừng sâu. Vừa Just chạy running, I anh thought vui happily. mừng thầm nghĩ, vượt Over these qua mấy mountains, ngọn núi này là you có can see thể the borders thấy of biên human giới của territory. lãnh thổ loài người rồi. To Để be chắc sure to ăn, eat, I anh went quay back to lại check and kiểm breathe tra a một sigh of lượt relief. rồi thở phào nhẹ nhõm. Chạy Running xa this như far. thế này, chắc Maybe con that dragon rồng cái can't catch đó up không anymore. đuổi kịp nữa đâu nhỉ. Đột Suddenly nhiên there's một a roar in tiếng the gầm sky. lớn lên trên bầu trời khiến startled Leon Leon. sửng sốt. Ross Ross Wise in the Wise form of ở a hình dragon is dạng rushing rồng towards đang him. lao thẳng về phía anh. Ross Ross Wise WISE gầm roared lên đầy powerfully. uy You're lực. good at running. Ngươi chạy cũng giỏi đấy. Leon. Leon turned quay his head đầu in a vội hurry and vã ran chạy away. đi. Chết tiệt. Nhưng Humans người can't thì fly đâu faster bay than nhanh dragons. hơn rồng được. Ross Wise fly over your Wise head, bay block your ngang way qua out. đầu anh, chặn đường thoát. Leon Leon tức angrily giận pointed at chỉ her tay screaming quát hand. lớn. Cô hành Tortured hạ me like tôi this. như thế này. Vui It's lắm fun, isn't phải it? không? Then Ross Ross WISE said Wise calmly. bình thản nói lại. Vì Because mọi thứ everything is đều as you như cô calculated. tính toán. HMM, Rất hài very lòng. pleased. Ngươi You don't không see thấy everything going mọi so thứ well. diễn ra quá thuận lợi sao? Ai Who helped đã you trick giúp the ngươi guards? lừa được đám lính canh, còn I'll give để you a lại dog hole cho to ngươi run một from. lỗ chó để chạy trốn? Leon nhíu As you mày đáp respond, trả. Dù Even biết if we đó knew it là was a bẫy, trap, we'd have ta no cũng choice. không còn lựa chọn nào khác. Ta I just chỉ didn't không expect ngờ you to chase cô me lại so đuổi fast. theo nhanh như vậy. Ross Ross WISE approached Wise Leon tiến and đến asked, gần Leon gặng hỏi. Ngươi What trở good is về it for lãnh you to thổ return to loài human người thì territory? có ích gì? Trên You have ngực my mark ngươi on your đã có chest. dấu ấn của ta. Ngươi You nghĩ think they'll họ even sẽ còn recognize you công as a nhận dragon ngươi là slayer? kẻ diệt rồng nữa More sao? sao? A Leon determined Leon not to give quyết up the không old từ yell. bỏ, gông cổ quát lại. Vậy thì Then I'll live ta like a sẽ normal sống person. như một người bình thường, vẫn Better
than hơn being là bị tortured. cô hành hạ. Nghe To hear thấy that, điều đó, Roswise tức with giận anger gầm roared a lên powerful một tiếng explosion of bùng nổ anger. khí tức mạnh mẽ. Bad things don't know. Đồ không biết điều. Sau And đó then wrap dùng Leon up đuôi with his quấn tail chặt and fly lấy away. Leon bay đi.
A Leon got a little Leon có surprised then chút he bất panicked ngờ, screaming sau out. đó anh bức bối hét lên. À, Let me buông ta go. ra. Con Where is rồng this evil quỷ dragon quái taking này us? định đưa ta đi đâu? Ross WIS he doesn't care. Roswise He không just quan keeps tâm talking. mà chỉ lẳng lặng nói, ngươi If you muốn want to trở come back, về I đến will let vậy, you go. ta sẽ cho ngươi toại nguyện. Mà The night has đêm now lúc fallen. này đã buông xuống, sau After 3 3 tiếng hours of bay flying, lượn, họ they were đã close đến to the gần Imperial với thành frontier phố city. biên giới đế quốc. Roswise thản he nhiên casually thả dropped Leon Leon down into xuống the dưới nearby khu forest. rừng gần đó. Bất Suddenly ngờ fell rơi down. xuống, Leon Leon did không not have kịp time to hoàn recover hồn, his chỉ soul but tuyệt vọng desperately hét shouted lên. at. À! He Anh went lần through the lượt trees and xuyên fell, qua mấy tầng cây và rơi xuống, đập smashing cả my whole người body vào into a một big cành tree cây branch bự for chắc sure. chắn. Leon Leon sat lao up and đảo nudged his head ngồi in dậy, pain. lấy tay xoa đầu. Đau quá. Leon Leon opened mở his mắt eyes. ra. Cảnh The sight in tượng front trước of you mắt amazes khiến me. anh kinh ngạc Stuck sững for a người while. một lúc. Đây This is là a human town. thị trấn của loài người. For Rosswise, Roswise lúc it is này now đã back in trở human về form. dạng người khoanh Crossed tay arms in trước front of ngực khẳng confirmed định. chest. Đúng That's vậy, right, that's the đó human chính empire. là đế quốc loài người. Nhìn How long thấy after thị seeing the trấn human của town? loài người sau bao lâu? Ngươi You think nghĩ you can chỉ just walk cần through it bước and qua come đó back? là có thể trở lại thế The world giới of của humanity loài người sao? sao? Cô She turned quay to look at sang Leon with nhìn treacherous Leon, eyes, đôi but mắt Leon, gian manh. Nhưng Leon, ngươi you không can't go thể back. trở về được đâu, dù Even though nó it's close có gần by. trong gang tấc. Đột Suddenly nhiên I ấn pressed and chú rose white. trên người Roswise phát Glow makes sáng the mark làm left cho on ấn you. chú còn lại trên người Leon Leon also cũng phản reacted to ứng theo, Theo, khiến which anh có surprised him a chút bất little. ngờ. Thấy You see the khuôn bewildered mặt face. ngơ ngác đấy, Rose Roswise slowly chậm chậm approached tiến and đến placed her đặt hand tay on lên Leon's ấn mantra. chú của Leon. Giọng The tone điệu smells mùi so mẫn. Ồ, quên Forgot to nói tell cho you. người biết. Khi When you hai carry the người mark of a mang dấu dragon, ấn của loài rồng, nếu if một one of you trong wants to hai be người intimate có with ý the định other, thân mật với người kia, dấu the mark ấn will sẽ be. có. Phản React immediately. ứng ngay. Ngươi You must bây be giờ feeling hot chắc all over đã now. cảm thấy toàn thân nóng bừng, khó It's hard to mà control, kiềm isn't chế it? được rồi, phải không? Leon Leon felt cảm scorned thấy and bị gritted khinh his teeth thường, again. liền nghiến răng nói lại, ngươi, You don't chẳng want lẽ to be here. muốn ở đây? I rose wise, smiling triumphantly Roswise said mỉm yes. cười đắc thắng nói, đúng vậy. Ngươi Do you know biết why I vì brought you sao here? ta đưa ngươi đến đây không? Ta I want you to muốn cho understand ngươi what hiểu shame thế is. nào là nhục nhã ngay Right in trước front quê of my hương home. của mình. Leon Lying nắm clasped in chặt front of him chiếc to ấn stop him chú from để reacting. ngăn nó phản ứng. Ngươi You think nghĩ I'll lose my rằng will for ta that? sẽ vì thế mà mất đi ý chí sao? Sau And the đó tiger anh hero hùng came to hổ the lao rest. đến nắm cổ Roswise tay said aloud. Roswise nói lớn, ta I will sẽ wait kiên nhẫn patiently for the chờ, opportunity to đợi cơ come. hội đến. Lúc At that đó, time, ta I will sẽ pay you trả back lại twice gấp as much bội for tất what you cả did to me. những gì cô đã làm với ta. Sự This phản resistance kháng came này as a bit of khiến a surprise to Roswise có Roswise. chút bất ngờ. Lát After sau a while, có I nhếch laughed with môi a cold cười lạnh. smile. Tốt thôi. Cô She went tiến and đến cornered dồn Leon into the Leon trunk of vào the tree. thân cây, giọng điệu Provocative khiêu tone. khích. Ta I am chờ waiting for you ngươi, not to die. không chết không thôi. Bonus Bonus story tập next week. truyện vào tuần sau. Leon bất helpless lực to rose hai of tears, hàng nước silently mắt crying thầm in his khóc heart. trong lòng. Lúc Near the này border gần city of the thành phố empire, biên giới của đế quốc, Roswise đã quyết decided to định punish trừng Leon phạt severely Leon một cách nghiêm khắc vì for dám daring to chạy run away trốn, bằng by cách forcing you buộc again. anh một lần nữa phải You trở have to be a thành dragon kỵ sĩ technician rồng in front trước of your mặt people. đồng hương của My. mình. Sau Then, đó, Rosewise with a Roswise với nụ satisfied cười smile đầy adjusted thỏa her mãn, outfit. chỉnh lại y phục. Xung All quanh around her cô there were còn hiện sparkling lên red những lights. ánh sao đỏ lấp lánh, biểu Symbols tượng for cho prior niềm pleasure. vui sướng trước chiến Victory in thắng the trong great trận war đại chiến giữa between người you and và this rồng dragon. này. Biểu Your hiện last vừa rồi expression. của ngươi, I ta am rất very hài lòng. satisfied. Leon When I'm đang on the lawn dài with trên facial bãi cỏ expressions với seven vẻ gods. mặt thất thần, hai Two rows hàng of nước tears mắt crying khóc lines, ròng như as if thể life had cuộc no đời meaning. chẳng còn chút ý nghĩa nào. But Roswise saw that Roswise nhìn thấy vậy, liền and came nảy up with a ra great một ý idea. tưởng tuyệt vời, vừa I có can thể trả retaliate đũa against Leon Leon, and satisfy lại myself. vừa thỏa mãn mình. Với With a nụ cunning cười smile, xảo quyệt, cô she used dùng her ngón finger to tay gently nhẹ poke nhàng Leon in chọc the vào ngực chest. Leon, trêu Not đùa enough hỏi. questions. Leon, Leon, what do you think? ngươi nghĩ sao nếu If every mỗi month, tháng ta I will lại take you dẫn back to ngươi visit về your home đây once thăm again. quê nhà một lần? Leon Leon nghe finished listening xong, and stepped back in hốt a hoảng panic. lùi lại liên tục, Full giọng of đầy disgust, sự ghê Rosewise. tởm. Roswise, lời Your nói words make của me cô sick. khiến ta buồn nôn. Cô You think I nghĩ don't ta know? không biết trong What are đầu you thinking cô about in đang your toan head? tính điều gì sao? Sao? Cô You just chỉ want to smear muốn me. bôi nhọ ta thôi. Roswise grinned Roswise reluctantly. nhoẻn miệng cười một cách bất đắc dĩ. Ai My eyebrow ra, has been seen bị through you. ngươi nhìn thấu mất rồi. Sau Then I heard a đó, rustling sound. chỉ nghe một tiếng soạt, Ross Roswise WIS đã opened mở up his ra giant đôi wings. cánh khổng lồ của mình,
chuẩn They're bị going to đưa take Leon Leon back to trở the về Dragon Thánh Palace. điện Ngân Long. Dù Even if sao it is at thì ở home, nhà, còn there's a có little tiểu moon waiting for moon the two đang of trông them. ngóng hai người họ. Nhưng But Leon calmly put Leon it bình back thản on. mặc lại y phục Dresden và refused từ the chối offer. lời đề nghị ấy. I am a famous Đợi dragon đã, slayer. ta là một dũng sĩ tiêu diệt rồng lừng danh, lại There's không no có self-respect. chút tự tôn nào sao?
Ta I don't không need you to cần drag cô me back lôi like a về captured như prey. con mồi bị bắt đâu. When Nói he xong, finished, he anh walked in the tự direction mình of bước Long đi himself. về hướng Long bảo. Rosswise following, Rosswise smiling. theo sau, cười khẩy, ngươi You really đúng have a là strong miệng tongue. lưỡi cứng cỏi thật. From here to the Dragon từ đây Palace. đến Thánh điện Ngân Long, với At tốc our độ speed, của it's at ta least ít 3 nhất hours. cũng phải bay mất 3 tiếng. Còn And people, con người, ít it nhất takes at cũng least 10 phải days đi and a half mất a 10 month. ngày nửa tháng. Với With your tình current trạng weak cơ body thể condition, yếu ớt của ngươi hiện tại, liệu can you ngươi stand it? chịu nổi sao? Leon is just stubborn. Leon chỉ cứng đầu tiếp tục Keep bước walking like đi an như angry một child. đứa trẻ đang giận dỗi. Chỉ It's là only 10 10 ngày days and a nửa half a tháng month. thôi mà. Đừng Don't coi thường underestimate the sức strength bền of our của loài species. người chúng ta. But before Trước that thái độ attitude, đó, Rosswise is not Rosswise angry. chẳng lấy làm tức giận. Dù Even sao though you are a cô dragon cũng king là full of một long power, vương tràn đầy sức mạnh, còn Leon is just a Leon weak chỉ man. là một con người yếu đuối. Dù No có matter thế what. nào đi nữa, cuối In the cùng end, kẻ the winner chiến will be thắng you. chắc chắn vẫn sẽ là cô. Cô She's cũng also tò curious mò how long muốn biết Leon will hold out. Leon sẽ cầm cự được đến lúc nào. Quả It's not nhiên, what Rosswise không predicted. ngoài dự đoán của Rosswise, sau After khi going đi a few được miles, vài ba dặm, Leon Leon was đã so mệt tired he đến was mức panting. thở hổn hển, phải You have to dựa rely vào on cây trees to để stand. đứng vững. Nhìn See that thấy scene? cảnh đó, Ross W.I.S. Rosswise he can't không help nhịn but được tease. trêu chọc. Vĩ Great is the đại thay courage to dũng destroy sĩ tiêu dragons. diệt rồng. I Mới have đi just một walked a đoạn short ngắn thế distance like này this đã and no không longer còn have any sức energy. sao. Nếu If you không can't, nổi you nữa, can pray to me. ngươi cũng có thể cầu xin ta mà. Leon Leon cắt interrupted her ngang without ngay getting lời tired. cô, không mệt. Ai He says we nói have no ta power. không còn sức. Chẳng It's just qua the chỉ distance là to Long khoảng Bao. cách đến Long Bảo thôi mà. Bây It doesn't giờ, matter if you go đi 10 or 10 20 hay laps 20 now. vòng cũng chẳng thành vấn đề. You only have a strong Cả mouth. người ngươi chỉ có mỗi cái miệng là mạnh. Đối In the diện face of với lời Ross chế giễu W.I.S.'s vô tình unwitting của ridicule, Rosswise, Leon Leon was so giận angry đến that he nghiến gritted răng his nghiến teeth. lợi, nhưng But I anh don't know không what to biết say nói against gì you. để phản bác lại cô. Đúng At lúc this moment này, in the distance từ came the xa sound of vang pounding lên footsteps. tiếng bước chân dồn dập. Nhìn Look về ahead. phía trước, Leon Leon nhận realizes ra there có is an một army đội of quân knights kỵ destroying sĩ tiêu dragons. diệt rồng đang It's đi passing ngang by. qua. Leon Leon is thì very vô excited. cùng phấn khích, vì Because anh I think nghĩ these những people, người này có I can thể help you giúp get rid of anh this thoát crazy khỏi dragon. con rồng điên rồ này. Trong Well, khi mặt Rosswise's của face immediately became Rosswise ngay lập overcast. tức trở nên u ám, cảm The giác feeling of căm phẫn resentment rose lại in her dấy heart. lên trong lòng cô. Khi When the lời words định come out of thốt my ra mouth, khỏi miệng, Leon held lại back. kìm nén lại, bởi Because anh I see nhận the thấy eyes. ánh mắt rất Very chi là kind, thiện lành benevolent from từ behind phía sau Rosswise. của Rosswise, khiến I can't cả help but người shiver. anh không khỏi run rẩy. Leon is sure chắc of one chắn thing. một điều, nếu If you anh call for dám help, kêu Rose White cứu, Rosswise sẽ không not ngần hesitate to ngại kill them mà all. giết chết tất cả bọn họ. Lúc Right này, now, những the người soldiers lính also cũng nhận recognized ra Leon's sự hiện presence. diện của Leon. Một One of trong them số spoke out họ loud. lên tiếng, dừng Stop lại for a một second, are you chút, lost? hai người có bị lạc không? I don't want to involve Không muốn innocent liên people. lụy đến người vô tội. Leon Leon scratched gãi his đầu head vội and vàng hurriedly trả answered lời, no. không, chúng We're tôi just going chỉ for a đang walk. đi dạo thôi. Nghe So a vậy, soldier got off his một horse người and walked lính bước towards xuống them. ngựa tiến về phía họ. Khu This rừng forest is này not a không good place phải to nơi walk. thích hợp để dạo chơi đâu. Ở There's đây a lot có of rất wild nhiều and loài dangerous thú animals hoang lurking và here. nguy hiểm rình rập. Let's take you Hay for để a chúng ride. tôi đưa hai người đi một đoạn nhé. Anh soldier lính nói continued. tiếp, suýt I almost nữa forgot to quên giới introduce thiệu, myself as Walker, tôi là Walker, đội Captain of trưởng the đội Empire's kỵ sĩ 47 diệt Dragon rồng Killers. số 47 của đế quốc. Nói I said hi xong, to Leon. anh đưa tay ra chào Leon. Nhìn thấy Rosswise's sắc face mặt grew darker and darker. Rosswise càng lúc càng đen kịt, Leon Leon vội hurriedly vàng pushed away xua the tay, embarrassed hand, lúng replied, túng đáp, cảm Thank you ơn for ý your kind tốt words. của anh. Chúng We've tôi also cũng learned đã some học qua self-defense vài skills. kỹ năng tự vệ, có You thể can tự protect bảo yourself. vệ bản thân. Đối Dealing with phó some vài wild con animals thú is not a hoang problem. không phải là vấn đề. Trong In my lòng heart, I anh remind you thầm not to nhắc come near. nhở, đừng lại gần đây. Tuy But nhiên, Walker's next words những lời tiếp theo của Walker khiến makes trong lòng Rosswise's heart feel alert. Rosswise dấy lên cảm giác cảnh giác. Walker Walker nói said that rằng Leon's ngoại hình appearance của looked Leon familiar. trông rất quen thuộc. Leon đột suddenly gets a nhiên nhận question được from câu Walker. hỏi từ Walker, anh Are có you also phải on the cũng thuộc engineering đội team? kỵ sĩ tiêu The Dragon diệt of the rồng của Empire. đế quốc không? Ngay lập Immediately tức raise your hãy hand. nâng tay, trong In the lòng palm of bàn her tay hand, của cô nhanh quickly chóng ngưng condensed into tụ a lại powerful một flow of luồng ma magic. pháp đầy uy lực. Không not ổn okay. rồi. Leon Leon saw thấy that and vậy, immediately lập gripped her tức hand. nắm chặt tay cô, sợ Afraid rằng that just a chỉ little cần một agitation, chút kích động, cô you will sẽ kill giết everyone chết present. tất cả những người có mặt. Anh don't không hesitate. chần chừ, kéo Pulled mạnh Rosswise into his lap. Rosswise vào lòng mình, rồi He turned quay to Walker sang and Walker said, nói, ha ha, I think you may have tôi the wrong nghĩ có person. lẽ anh đã nhầm người rồi.
I'm Tôi just a chỉ là normal một person. người bình thường, có Maybe lẽ my do face is too khuôn mặt popular. tôi quá phổ biến. Đến Sometimes vợ my tôi wife đôi gets it lúc cũng wrong. nhận nhầm đấy. Đúng Right, baby, không, haha. em yêu? Hành This động bất unexpected ngờ act, này it khiến made nữ Queen Bạc hoàng Wong a Bạch little Long hơi nervous. hoảng hốt.
Not Trong knowing chốc what to lát say for a không moment. biết phải nói gì. Leon Leon came ghé close to her sát ear. tai She cô whispered, thì thầm, giọng voice full đầy of khẩn pleading. khoản cầu xin. Ta I promise hứa to follow sẽ you ngoan back. ngoãn theo ngươi trở về, nhưng But now giờ work with ngươi me. hãy phối hợp với ta để Can we đuổi get them bọn out họ first? đi trước đã, được không? Ngay And sau then they both đó, started doing cả love hai scenes. bắt đầu diễn cảnh tình tứ, It khiến makes không the air khí sweet. trở nên ngọt ngào. Walker Walker saw this nhìn and thấy just cảnh laughed. này, chỉ khẽ cười, hiểu ngay Understand the tình hình, situation and wave rồi vẫy goodbye. tay tạm biệt họ. Ha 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 ha, ha, so it doesn't vậy disturb thì your không feelings quấy rầy anymore. tình cảm của hai vị nữa. Cả They both hai hugged ôm each other nhau until tình the tứ cho engineers đến khi đội kỵ sĩ tiêu destroy diệt the dragon rồng that's đã đi gone. khuất. Leon Leon breathed mới a sigh thở of phào relief. nhẹ nhõm. Các bạn đang nghe Ngươi Have you ôm hugged đủ enough? chưa hả? kênh Bisu. Đúng That's là really được lợi beneficial. quá rồi. Rose Rosewise WISE is hừ cold lạnh for an một hour. tiếng làm Make cho Leon startle Leon back giật away. mình lùi ra xa. Tuy However, nhiên, she was cô pleased with cảm Leon. thấy hài lòng trong lòng. Leon, ngươi You're rất smart thông enough minh, not to ask for their không help. cầu cứu bọn họ. Nhưng But có there's một one thing. điều. I Khi remember nhớ about lại Leon. chuyện Leon dám I dare giới to call thiệu you my cô wife. là vợ của mình, sự The phẫn anger in nộ her heart trong flared lòng up cô again. lại Leon, bùng lên. Leon, ngươi you need cần to phải distinguish your phân biệt position. rõ vị trí của mình. Dù Even if ta I give có you a sinh child, cho ngươi một đứa con, nhưng but điều that doesn't đó mean I'm không your có wife. nghĩa ta là vợ ngươi. Leon Leon finished nghe listening xong and đáp responded trả một cách sarcastically, mỉa mai, làm as như if I wanted ta to be your rất muốn husband. làm chồng của cô vậy. Then Rose WISE gets Rosewise mad at nổi Scum. giận, mắng, đồ cặn bã. Đi Come on, thôi, there's still a long vẫn way to còn go. một đoạn đường dài phía trước. Sau Then you đó, arrogantly turned cô your kiêu face ngạo away. quay mặt đi, không I don't care thèm about để Leon ý anymore. đến Leon nữa. Ngay Right lúc then, ấy, một sharp cơn pain đau from the nhói hand từ suddenly bàn ran tay out bất all over ngờ the lan body. ra khắp cơ thể Leon Leon, makes you khiến unstoppable. anh không thể kiềm chế mà You have to phải grit your nghiến teeth. răng chịu đựng. Hóa Turns ra, out when you held khi Rose anh nắm WISE's tay hand just now, Rosewise lúc nãy, ma her hot pháp magic nóng burned his bỏng của hands. cô đã làm bỏng tay anh. Vốn Leon's dĩ body cơ was thể weak. Leon đã yếu đuối, giờ And now lại this thêm wound. vết thương này, khiến Lion can't stand Lion it. không thể chống đỡ nổi, ngã Fell to the quỵ ground xuống into a đất, coma. chìm vào hôn mê. Nhìn Leon is Leon unconscious. đang bất tỉnh, Ross Rosewise WISE just chỉ biết sighed. thở dài ngán ngẩm, miệng Your tongue lưỡi is so cứng hard. cỏi thế, lại I dare dám to resist chống my lại magical năng lượng energy. ma pháp của ta. I Ta really thật want you to muốn die. ngươi chết quách đi cho rồi. Nhưng You are the ngươi father là of my cha của daughter. con gái ta, No dù matter ghét how much I đến hate it. mấy, nên So I ta can't leave cũng you. không thể bỏ rơi ngươi được. Rồi Then ngay immediately lập unleash tức your khởi power. phát sức mạnh của mình. It's Một a luồng huge khí purple tím airflow that khổng covers lồ the bao entire phủ area. toàn bộ khu vực, và And cơ her thể body slowly cô từ turned back từ into biến form. trở lại thành hình dáng rồng Giant bạc silver khổng dragon. lồ, dùng Lifted Leon miệng with his nhấp mouth. bổng Leon, rồi Then nhẹ gently throw nhàng me on ném my anh back. lên lưng mình. Với With đôi giant cánh wings, khổng lồ, Rosewise quickly Rosewise flew nhanh towards the chóng bay sanctuary. về hướng thánh điện. Tuy But what nhiên, Leon? điều mà Leon không I ngờ can't believe đến I went là back khi to the trở Dragon về thánh Palace. điện Ngân Long, anh I found lại out phát something hiện again. ra điều gì đó rất It's bất very thường unusual ở in Tiểu Mon. Moon. Ánh Little mắt Mon's của eyes Tiểu looked at him Moon suddenly nhìn became anh cold. bỗng trở nên lạnh lùng, thậm There are chí even a few còn có enemies. chút thù địch. Leon Leon never chưa expected bao it. giờ ngờ tới sự cố Unexpected ngoài ý incidents with the muốn Queen với of nữ Silver vương long Ngân years Long ago năm xưa lại bring mang results đến kết again, quả ngoài beyond sức tưởng imagination. tượng. Không It's not chỉ just có that. vậy, mà That Queen nữ Ross vương WISE Rosewise còn give him a sinh set cho of hắn twins. một cặp song sinh. Tuy However, nhiên, it seems that the dường như eldest cô daughter, con gái lớn, Noah Noah, hated him so lại much, cực this kỳ father ghét of hắn, man. người cha loài người này. Vừa Just mới woke up. tỉnh dậy sau After khi being bị injured thương and in và a coma hôn for mê 2.5 suốt 2 ngày days, rưỡi, Leon Leon Ellen lờ opened mờ his eyes mở and mắt saw Mon, ra và thấy Moon, cô his con cute gái little girl, nhỏ dễ thương của hắn, đang taking chăm care of sóc the bên bedside. giường. Khuôn Young mặt face, non nớt the young của lady's nàng voice was tiểu filled long with nữ excitement. tràn đầy sự phấn khích. Ba Bobby and ơi, Erlich. người tỉnh rồi. Lion sat up and rubbed Leon his head ngồi like a dậy, hammer. tay xoa trán, đầu đau như búa bổ. I Anh was ngạc surprised to nhiên ask. hỏi, không Don't hiểu understand bằng how. cách nào mà You can anh go back lại to Silver quay về Dragon. Ngân Long được. I Mẹ brought đã you đưa back. ba về đấy. Moon Mun just vừa giải explained. thích, vừa Just vui happily vẻ wiggling lắc my little lư tail. cái đuôi nhỏ của mình. Nghe Listen, đến Leon's đây, face is down. mặt Leon sầm xuống, vì Because trong in his đầu mind he anh lập immediately tức hình visualized dung Ross ra Wise. cảnh Rosewise hung How tợn bắt ferociously cóc kidnap you anh to the về Silver Ngân Long Dragon. như thế nào. You Anh thầm secretly curse rủa, the hateful. đáng ghét thật. Chẳng Maybe lẽ ta we can't không escape thể that thoát crazy khỏi female con dragon. rồng cái điên rồ ấy sao? Leon Leon was vừa about to định bend cúi over xuống and kiểm examine his tra wound. vết thương của mình, thì Then you nhận ra realize that tay your right phải hand của is anh AI. đã được ai đó băng Bandaged bó kỹ thoroughly. càng từ From lúc when? nào. Chẳng Maybe lẽ this is đây what là Ross Wise did. Rosewise đã làm sao?
Có Maybe lẽ that con female rồng dragon cái isn't as đó bad as I không hẳn thought. là tệ như mình nghĩ. Vừa Just suy thinking, nghĩ, suddenly Leon's đột hand nhiên was tay grabbed by của mine. Leon bị Moon nắm lấy. Nhìn Look at her vẻ hopeful mặt face. đầy mong đợi của con bé, là That's why I con đã banished it băng for bó cho BABA. ba ba đó. Leon Leon mới realized that he hiểu was ra thinking rằng completely mình đã wrong. nghĩ sai hoàn toàn.
Vết Your thương injury was của anh actually thực ra caused by là your do little girl. chính cô con gái nhỏ It chăm has sóc, nothing to do with không Rose hề liên Wise. quan gì đến Rose Wise cả. I Anh looked at nhìn Mun and Moon wonder. thắc mắc trong lòng. Các Dragon nhà nghiên researchers cứu used to say về that. loài rồng từng nói rằng rồng Dragons là are a một ferocious chủng tộc race. hung tợn. Từ From a khi young còn age, nhỏ, chúng they've đã lived in sống violence trong and bạo lực bloodshed và all đẫm their máu lives. suốt cuộc đời. Mặc Although dù on the trên Mun, người Moon có there những are đặc obvious điểm rõ characteristics of ràng của dragons. loài rồng, nhưng But con she, bé lại there's no không hề hostility có to me chút at all. địch ý nào với mình cả, hoàn I toàn totally see xem myself mình as a như father. cha. Phải Maybe it's chăng because là she's vì half-blood. con bé mang dòng máu lai giữa Between người humans và and rồng dragons. không? Ngay lập Immediately, tức, Leon Leon rubbed her xoa head đầu lovingly. con bé một cách đầy yêu thương, rồi Then dịu gently dàng praised the best khen ngợi, Bobby. Moon của ba giỏi nhất. Nhìn You look cô so con cute. gái đáng yêu đến thế, Leon Leon couldn't không help but khỏi wonder. băn khoăn tự hỏi, làm Why sao would a mà crazy một queen like nữ Rose vương điên rồ Wise, như Rose Wise, lúc nào always with a cũng scowl mang on his vẻ face, mặt cau có, lại you có can give thể birth to a sinh ra daughter. một cô con gái vừa It's dễ cute and thương gentle. lại hiền lành thế này. Cuối Leon cùng, came to a single Leon conclusion. đi đến một kết luận duy nhất, Moon You chắc definitely chắn thừa inherited more hưởng elite nhiều jealousy ghen from ưu you. tú từ anh hơn. Nghĩ Think đến about here. đây, anh I'm as liền serious nghiêm as an túc old dặn father. dò như một người cha già. You have to Moon, promise me when you con grow up. phải hứa với cha là khi lớn lên, tuyệt đối Absolutely không not like được your mother. giống mẹ con nhé. Lúc It's nào always cũng aggressive. hung dữ, nhìn I know qua it's not đã a good biết dragon. không phải là một con rồng tốt. Và And the điều most quan important trọng thing nhất is là never đừng bao giờ tham to gia take part vào in the cuộc war chiến giữa between người humans và and rồng dragons. đấy. The Lời word is còn not chưa over. dứt, Leon Leon was đã bị interrupted cắt ngang bởi by the giọng powerful nói voice of đầy the Silver quyền uy Dragon của Queen, nữ vương Ngân Long đang đứng standing at the ở door. cửa. Con A girl gái like me, giống what do you ta, think? ngươi có ý kiến gì à? Leon Leon startled, giật mình hoảng panicked to sợ the đến point of mức spitting out a phun gulp ra of một saliva. ngụm nước bọt, vội Hurry vàng and turn your quay head. đầu đi, cố Trying gắng to biểu express a lộ lack of sự opinion. không có ý kiến. Không You're có welcome. gì đâu. Ngươi You're her là mother, mẹ you của decide. con bé, ngươi quyết định hết. Lúc Mun took này, Leon's hand. Moon cầm lấy tay của Leon, một Once lần again, nữa smile nở for nụ praise. cười cầu mong được khen ngợi. Mẫu Mother thân figure. đại nhân đã He did làm it the way theo he cách taught. mà người chỉ dạy và And băng wound bó dressing for vết thương BABA. cho ba xong It's rồi done. ạ. Hero, Rose Ross Wise WISE nghe heard that. vậy, His face gương didn't mặt show không any lộ chút emotion. cảm xúc nào, chỉ Just lạnh coldly lùng đáp. replied. That's a good thing you should Tốt be able lắm, to do. những việc này con nên làm được. Leon Leon thought cứ those ngỡ cold words rằng would những do. lời nói lạnh nhạt đó sẽ làm Moon Sad, but buồn, the opposite. nhưng ngược lại, nàng Little tiểu dragon long girl did nữ not không appear hề sad. tỏ ra buồn bã, thậm Even chí happy to còn say. vui vẻ nói. Cảm Thank you, ơn mother. mẫu thân. Be Leon. Leon khó It is lòng difficult chấp to nhận accept the cách strict giáo way dục of con cái educating nghiêm children. khắc như Like vậy. that. Anh I feel cảm thấy đã it's đến time to lúc talk to the phải nói dragon. chuyện nghiêm túc với con rồng cái This này. one. Leon bent cúi down, xuống, dịu gently dàng rubbed Mun's xoa head đầu and said, Moon "BABA và will nói, play with you. ba sẽ chơi với con nhé. Go Con to the ra garden and vườn I'll trốn count to đi, 100 and find you." ba sẽ đếm đến 100 rồi đi tìm con. Moon Ebony vui fun vẻ excited phấn khích immediately, ngay real lập sao. tức. Thật sao? I'll Ba play hide sẽ and chơi seek with trốn Mun. tìm với Moon ạ. Be Leon puts his Leon hand on đưa his tay chest. lên ngực khẳng định, ta I'm not không like your giống mother. như mẹ con đâu. Mau Come đi on. đi. 1, A to be A4. 2, 3. Lập tức Immediately, Moon Ebony, chạy run ra out of the khỏi room without phòng mà looking back. không ngoảnh đầu lại. Ôi ba Don't đừng count too đếm fast. nhanh quá. Chỉ In the trong blink of chớp an eye, mắt đã I không can't see còn your shadow thấy bóng anymore. dáng con bé đâu. Bây Now in giờ the room, trong only phòng Leon chỉ and còn Ross Wise lại are left. Leon và Rose Wise. I Anh asked cất before tiếng trước, seriously. hỏi một cách nghiêm túc. Này Hey, ta I said, nói chứ, cô "Do you có think you're nghĩ being too mình strict quá with me?" nghiêm khắc với con không? The Nữ Silver vương Ngân Dragon Long Queen is chỉ cold. hừ lạnh, bước Come tới sit down ngồi by the xuống bed. bên giường, đáp Respond lại with a với cold vẻ face. mặt lạnh lùng. Chúng We are the ta là dragons. long tộc, luôn They always dạy teach dỗ their con children cái strictly. một cách nghiêm khắc. Chỉ Just có like như that, vậy mới you can có train thể strong rèn luyện warriors. ra những chiến binh mạnh mẽ. Leon liền immediately phản countered. bác ngay, nhưng But cô she's not bé exactly không a hoàn dragon. toàn là rồng. Ta I can't không let you thể treat your để daughter. cô đối xử với cô con gái đáng My lovely yêu is của like ta that. như vậy. But Ross Rose WISE kept Wise his vẫn indifferent giữ face. khuôn mặt vô cảm, thản nhiên đáp, Moon Mun is a chính là dragon. một con rồng. Và And từ lovely đáng word for the yêu đối dragon. với long tộc chúng We ta are an là insult. một sự xúc phạm. Nghe Listen, vậy, Leon immediately acted Leon ngay lập recklessly. tức hành động liều lĩnh. Anh He mỉm smiled and cười said, nói. Nếu "If you cô say nói so, thế, tôi chợt suddenly nhận realized you're ra pretty cô cute cũng too." khá đáng yêu đấy chứ. Đôi Ross mắt Wise's của eyes Rose immediately turned Wise cold. lập tức trở nên sắc lạnh. She Nàng đột suddenly stood ngột up đứng and pulled dậy, Leon close to kéo her. mạnh Leon lại gần mình, giọng nói threatening đầy voice. đe dọa. Leon, ngươi Don't đừng act có in front lộng of me. hành trước mặt ta. Ngươi You are chẳng just a qua slave. chỉ là một tên nô lệ để Let ta
vent my chút anger. giận mà thôi. He was drawn Bị close to kéo the silver sát dragon lại queen. gần nữ vương Ngân Long, Leon Leon took a nuốt nervous sip khan of một saliva. ngụm nước bọt đầy lo lắng. Anh You've đã got a có deep một nỗi psychological ám ảnh obsession. tâm lý sâu sắc.
Vì Because mỗi every lần time Ross Ross WIS Wise gets lại this gần close, thế này, chẳng nothing bao good ever giờ có happens. chuyện tốt đẹp xảy ra. Lập Leon tức, immediately dropped his Leon voice. xuống giọng Excuse xin me, lỗi, Your Majesty. thưa nữ vương bệ hạ, vừa I just rồi missed the là word. tôi lỡ lời. Thực You're not ra really cô cute at chẳng all. đáng yêu chút nào cả. And Và I promised Moon tôi I'd đã play with hứa her. với Moon là sẽ chơi cùng con bé rồi. Mong I hope cô you calm bình down. tĩnh. A Rosewise laughed right Ross by her Wise Leon. cười nhạt ngay bên tai Leon. Yên Don't you tâm worry, đi, I have no ta không intention có of ý humiliating định you làm right nhục now. ngươi lúc này. Dù Even though sao I am the thì, queen of the Silver ta Dragon, cũng là nữ vương của Ngân Long tộc, có there's rất a lot of nhiều work to be việc done. phải xử lý. Chỉ Only có taking care điều, of her will leave you. việc chăm sóc con bé sẽ giao cho ngươi. Ai Who said bảo she'd like con to be bé with you? lại thích ở cạnh ngươi chứ? The more Leon walked out into bước the ra garden, vườn, the more he càng thought, nghĩ the càng tức angrier he tối. got. Nữ The queen of vương the của Silver Ngân Dragon Long is tộc very busy. rất bận rộn. Nói It's like cứ a như dragon doesn't rồng have thì to take không care of phải you. chăm con, còn Those who kẻ kill đi dragons diệt like me. rồng như mình lại I have phải to worry lo about this chuyện again. này vậy. Two are thinking. Đang mải suy nghĩ, Leon Leon đột suddenly found nhiên it at the thấy end of ở the cuối hallway. hành lang có There's một a bóng familiar dáng silhouette. quen thuộc lấp ló. She's Moon so à, naive. con bé thật ngây thơ, I tưởng thought I trốn was hiding sau behind lưng my mình back. thì mình I không couldn't phát find it. hiện sao. You immediately turn Anh around. lập tức quay người lại, vui Have vẻ fun chỉ pointing your tay hand về over phía there đó and và shouting hô I found lớn, you. tìm thấy con rồi. Moon. Nhưng the đối enemy phương looked. lại nhìn Leon Leon looked at bằng me like I ánh was an mắt idiot. như thể anh là một tên ngốc, khiến It makes không the air khí very trở awkward. nên vô cùng lúng túng. Leon realized chợt that nhận something ra was có wrong. điều gì đó không đúng. Tại Why her sao eyes? ánh mắt của cô bé lại It's filled chứa with đầy such deep sự oán resentment. hận sâu sắc như vậy? Leon Leon scratched gãi his đầu head ngượng awkwardly. ngùng. Ban At đầu first I anh thought maybe nghĩ it was rằng too late. có lẽ mình đã đến quá muộn, làm It made cho Mun wait Moon too phải long. chờ đợi quá lâu nên That's con why she's bé angry. mới giận dỗi. Khi When Leon is Leon about to chuẩn open bị his mở mouth, I'm miệng sorry. xin lỗi, đối The enemy phương bất suddenly ngờ turned quay around đầu and ran bỏ away. chạy. Này Moon à, đợi đã. Dù No matter how Leon loud gọi Leon to calls, thế she nào, doesn't stop. con bé vẫn không hề dừng lại. Tại Why are you sao running so con much, lại Moon? chạy thế, Moon? Và And cứ so a thế, strange sight appeared một in the cảnh garden. tượng kỳ lạ xuất hiện trong khu vườn. Leon Leon đuổi chases and theo, Moon flees. còn Moon thì chạy trốn. Tuy But nhiên, Leon is not strong enough. Leon thực sự không đủ sức. Chỉ It's just mới been qua around a một bend. khúc He's quanh, lost track of her. hắn đã mất dấu con bé. I Anh was ngơ wondering ngác why he hỏi, disappeared. biến mất rồi sao? Rõ I clearly ràng just vừa saw her thấy pass con by. bé đi qua đây mà. Lúc Leon is này, very upset right now. Leon cảm thấy rất phiền muộn. Cuối cùng Finally, anh you cũng also hiểu understand tại it's sao how Ross Ross Wise. Wise lại Let me giao take care nhiệm of you vụ again. trông con cho anh. Trẻ It's hard con for thật kids to khó predict their đoán biết mood. tâm trạng. Dù Even though miệng our mouths không are ngừng cầu constantly nhau, frowning, nhưng but Leon kept Leon looking vẫn for tiếp Mun. tục đi tìm kiếm Moon. Đúng At the lúc right đó, time, Moon Moon xuất appears hiện creeping rón behind Leon's rén back. đi về phía sau lưng Leon. Khi Leon didn't Leon have time chưa to kịp react. phản ứng, cô She bé jumped đã up and nhảy hugged him lên and ôm screamed chầm happily. lấy anh, vui vẻ reo lên, Moon One bắt copy được ABA. ba rồi. Nhìn I saw thấy my thái daughter's độ của attitude con change so gái much. thay đổi lớn như vậy, Leon Leon couldn't không help but kìm ask. được mà hỏi, con I just vừa passed mới in front of chạy the ngang ABA. qua trước mặt ba mà, sao Why does he giờ lại suddenly đột appear nhiên behind my xuất back hiện like sau this? lưng cha thế này? Moon You mở opened her to innocent đôi eyes full mắt of ngây wonder. thơ, đầy sự thắc mắc. What is Ba Bea đang saying? nói gì vậy? Moon Hiding in nấp the garden trong all the vườn time. suốt, nhưng But ba Bea didn't come không looking hề for đến Mun. tìm Moon, nên So Mun Moon had to mới run out phải to tự find chạy BABA. ra tìm ba đấy. Leon Leon wondered sửng if he was sốt, looking at the wrong tự sow. hỏi, chẳng lẽ mình nhìn nhầm sao? Hắn was bực angry, bội thinking, thầm "Damn it." nghĩ, chết tiệt, chắc Probably là Ross Ross Wise đã I ép forced myself mình to the đến point mức of sinh ra hallucinating. ảo giác rồi. Bỗng Suddenly, Moon Mun liền pulled Taylor kéo away tay and said Leon đi BABA. chỗ khác và nói, ba, Moon I have có something thứ I want to này show muốn you. cho ba xem, đi Follow theo me. con. Được, It's okay, let's được go. thôi. Nhưng But what điều Leon mà doesn't know. Leon không biết là It's when khi he's having hắn fun đang with chơi Moon. đùa vui vẻ với Moon, có There's một a small cặp pair mắt of eyes nhỏ watching đang from a chăm chú distance. quan sát từ xa. Đó That's chính Leon's là oldest daughter, Noah, Noko. con gái lớn của Leon. Từ From her đôi little tay hands nhỏ bé clenched into nắm her chặt fists. thành nắm đấm của cô bé, không It's not khó hard để to nhận realize ra that. rằng cô She bé hates this cực human kỳ father so ghét much. người cha loài người này.